5 em máy cắt cỏ, hàng Nhật bãi rất là đẹp, Makita 4 thì nè, kêu rip nè, với con gì nè các bác, con gì 230 đó, máy rất là đẹp luôn, hàng Nhật bãi thì đã dọn nổ hết trơn luôn rồi. Máy này là bên em bao ship hết nên các bác cứ yên tâm nha, và mình được kiểm tra hàng trước khi thanh toán, nên là mình có bể vỡ gì mình còn báo lại với bên em được, rất là bên em các bác cứ yên tâm nha, không sao hết á. Mình chốt con máy nào ở đây mình cứ liên hệ qua cho bên em. Máy 2 thì và máy 4 thì